Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Tiếp nối series móc len đơn giản, Noli sẽ giới thiệu cho các bạn cách cầm kim móc và len sợi sao cho đúng nhé. Với các bạn mới bắt đầu, việc cầm kim và len có thể có một chút gượng gạo. Tuy nhiên, với cái cách mà Noli chuẩn bị chia sẻ, hy vọng sẽ giúp ích được cho các bạn. Nào, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cây kim móc và một cuộn len. Ở đây, Noli sử dụng kim móc 6mm và một cuộn sợi vải. Mình lựa chọn sợi có kích thước to để các bạn dễ dàng quan sát hơn. Với kim móc, chúng ta có hai cách cầm kim cơ bản như sau. Một là các bạn sử dụng 3 ngón tay, gồm ngón cái, ngón trỏ và ngón giữa để cầm kim. Ngón cái tì vào cái phần đầu cán này. Ngón giữa đỡ cái phần kim và ngón trỏ là để sẽ điều khiển kim. Cách cầm này thì tương tự như là các bạn cầm đũa hay là cầm bút. Với những sợi len nhỏ, không cần nhiều lực khi móc, các bạn có thể áp dụng cách này. 2. Các bạn sử dụng 5 đầu ngón tay để cầm kim. 5 đầu ngón tay để cầm kim. Cách cầm kim này sử dụng linh hoạt các đầu ngón tay để xoay cây kim khi móc. Mình sẽ thực hành cho các bạn sau khi đã hướng dẫn cho các bạn cách cầm len nhé. Cầm len thì có rất nhiều cách cầm. Mỗi người sẽ lựa chọn riêng cho mình một cách cầm khác nhau mà mọi người cảm thấy thoải mái nhất. Tuy nhiên thì bản thân mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách cầm len sao cho đúng nhất để sợi len di chuyển ở trên tay mượt mà hơn. Khi mà móc sẽ tránh những cái rắc rối và có thể là sẽ giúp các bạn móc nhanh hơn. Đầu tiên, các bạn tìm điểm đầu của sợi. Phần đầu len này sẽ hướng về phía tay phải là phía cầm kim, và phần dài nối liền với cuộn len thì để bên tay trái. Các bạn gập ngón tay như mình, sau đó vòng một vòng qua sợi, dùng ngón trỏ để kéo cái sợi len lên, cố định bằng ngón cái và ngón giữa. Như thế này, khi mà các bạn móc, sợi len nó sẽ đi rất là mượt trên tay. Sợi len nó sẽ đi rất là mượt trên tay luôn. Mình sẽ thực hành cho các bạn xem cách để mình tạo mũi móc xích, là mũi nền để bắt đầu móc nhé. Các bạn dùng cái đầu ngắn này, các bạn xoay một vòng, xoay xuống này, xoay từ đây, xoay xuống, đặt dưới cái sợi len dài. Đó. Giờ mình sẽ thực hành mũi móc xích. Mình sẽ thực hành cách cầm kim đầu tiên là cách 1, cách sử dụng 3 ngón tay khi móc. Chúng ta sẽ đâm kim vào phần khoảng trống. Thắt lại. Đây được gọi là nút thắt
của mũi bính đầu tiên. Đây, mình sẽ để xa xa một chút để các bạn quan sát cái bên tay phải của mình. Chúng ta sẽ sử dụng cái phần cổ tay để móc. Đó. Bây giờ mình sẽ thực hiện cách thứ hai là cách cầm 5 đầu ngón tay khi móc. Như thế này. Các bạn chú ý quan sát cái việc mà mình di chuyển cái kim nhá. Các bạn sẽ tì cái ngón cái vào đây. Vào cái phần G đây như này này. Các bạn sẽ tì ngón tay cái vào phần G đây. Các bạn này vòng qua này. Đi lên này, xoay kim này, ngửa lên này. Sau đó thì chúng ta lại tiếp tục này. Lúc đi xuống này, quay cái đầu kim xuống này. Đi qua này. Đó. Các bạn móc đến đâu thì các bạn sẽ sử dụng ngón giữa và ngón cái để đi theo cái sợi len như vậy để giữ. Mình chỉ xoay cái đầu cổ tay thôi, xoay các đầu ngón tay này. Đó. Khi mà ra khỏi vòng tròn rồi thì chúng ta sẽ ngửa cái đầu kim lên. Lúc chuẩn bị đi qua thì sẽ úp xuống để nó giữ cái sợi len lại. Đó. Rất là đơn giản đúng không? Hy vọng là với cách cầm kim và cầm len mà mình vừa hướng dẫn thì sẽ giúp ích được cho các bạn. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli.